tiên gặp các ca rất là khó, em coi nha. Đây đã sửa chắc lâu lắm rồi, sửa không được, đành phải trả về. Và các anh em sẽ xem đây, thì đây là đã sửa và cắt bỏ từ lơ hột dưa luôn. Đây, pha này mới hấp dẫn này nha. Em đón xem clip sau mình sẽ sửa như thế nào nha. Đó, cắt bỏ deep chuyển qua HMD luôn, dán phía dưới luôn, hàng dây cho nó hấp dẫn. Ca thì là khó đỡ, một ca rất là khó đỡ nha, chỉ hư mỗi ngõ chuông và không hiển thị chữ file mà sửa là banh luôn.